Xin chào các bạn trở lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Bánh trung thu tập cẩm hay bánh đậu xanh trứng muối, các bạn thích ăn bánh nào hơn? Mình thì rất thích ăn bánh trung thu đậu xanh trứng muối. Bánh này vừa dễ ăn lại vừa dễ làm. Đặc biệt lần này mình không dùng lò nướng. Chỉ cần với nồi chiên không dầu, bạn cũng dễ dàng làm được bánh trung thu. Bây giờ mình cùng vào bếp để làm ngay món bánh này nha. Nhớ bấm đăng ký và biểu tượng cái chuông để cập nhật những món ăn mới nhất từ Cô Ba Bình Dương nhé. Các bạn cũng có thể truy cập website cobaBinhdương.com để tham khảo thêm chi tiết. Đây là những nguyên liệu cần chuẩn bị, mời các bạn tham khảo. Mình chia làm 2 phần, vỏ bánh và nhân bánh để bạn tiện theo dõi nha. Các bạn cũng có thể xem ở phần mô tả của video nha. Đầu tiên mình làm vỏ bánh nè. Cho vào tô phần nước đường bánh nướng, dầu ăn, đến nước tro tàu. Trộn đều tất cả lên. Nước tro tàu sẽ giúp bánh lên màu đẹp hơn nhờ tạo ra môi trường trung tính. Với lượng ít theo công thức như thế này sẽ phản ứng trung hòa hết và không ảnh hưởng tới sức khỏe, các bạn yên tâm nha. Chỉ lưu ý là trong quá trình sử dụng và bảo quản mình phải cẩn trọng, tránh xa tầm tay trẻ em, tránh môi trường nhiệt, nên đựng trong chai lọ bằng thủy tinh và đánh dấu để nhận biết. Bây giờ mình sẽ rây bột mì đa dụng vào. Tiếp tục trộn đều lên. Dùng tay nhào cho đến khi bột mịn. Tùy theo từng loại bột khác nhau sẽ có độ khô nước khác nhau. Nếu mà thấy bột hơi khô, các bạn có thể cho thêm một ít nước đường vào nữa nha. Các bạn nhào cho đến khi bột mịn dẻo và có thể vo viên, ấn dẹt như thế này là được rồi. Sau đó mình bọc kín và để nghỉ trong vòng 1 giờ. Bây giờ mình sẽ chia phần vỏ bánh. Với bánh 200g nên mình sẽ chia vỏ là 66g. Phần bột này thì mình chia được khoảng 7 đến 8 cái vỏ bánh. Nhớ che đậy phần bột này nếu mà chưa làm tới để tránh phần vỏ bị khô. Bây giờ mình làm phần nhân bánh. Các bạn dùng 240g đậu xanh ngâm qua đêm hoặc ngâm khoảng 4 đến 6 tiếng cho đậu nở. Xong rồi đãi sạch vỏ rồi cho vào nồi để nấu cho đậu mềm. Mình sẽ cho vào đây khoảng nửa muỗng cà phê muối và cho vào 800ml nước. Mình cho nhiều nước một chút để lát nữa dễ xay đó các bạn. Mình sẽ nấu cho đậu mềm. Nhớ thỉnh thoảng khuấy nhẹ để đậu không bị xích nồi nha. Sau 15 phút thì đậu đã mềm rồi. Mình cho đường vào nè. Trộn cho đường tan và nấu thêm 5 phút nữa cho đậu nhừ. Xong rồi mình nhấc nồi xuống để cho đậu nó nguội bớt. Tiếp theo cho hết phần đậu vừa nấu vào máy xay. Mở máy để xay thật mịn nhất có thể nha các bạn. Mình dùng máy xay Instant Pot. Máy này xay rất mịn nên mình không lọc qua rây nữa. Nếu chưa đủ mịn các bạn có thể rây cho đậu mịn lại nha. Sau đó mình cho hết phần đậu này lên sên trên chảo không dính. Các bạn lưu ý sên trên lửa nhỏ nha. Trong quá trình sên mình đảo đều tay để nhân nó mau khô và không bị cháy. Khi nhân còn mềm lỏng như thế này thì mình sẽ từ từ cho dầu ăn vào để sên nè. Với lượng đậu xanh này mình sẽ cho 4 muỗng canh dầu dừa hoặc dầu ăn, mỗi lần cho 2 muỗng canh nha. Tiếp tục đảo đều tay và sên trên lửa nhỏ để nhân không bị tách dầu. Mình sẽ hòa tan 1,5 muỗng canh bột nếp, hòa tan với 3 muỗng canh nước. Các bạn cũng có thể sử dụng bột mì hoặc là bột nếp chín cũng được nha. Rồi các bạn cho vào từ từ và đảo đều tay nè. Các bạn đảo nhân cho đến khi phần nhân này không còn dính phới. Phần nhân đứng không bị chảy mềm ra là được nha. Các bạn nhìn nè, khi mình trộn lên thấy nhân nó chảy rịu xuống như vậy là chưa được đâu nha. Phải trộn thêm xíu nữa. Nhân nó đứng như vậy mới được nè các bạn.
Thời gian sên thì khoảng từ 25 đến 30 phút. Xong rồi mình nhấc khỏi bếp, để ra tô cho nguội nè. Sau đó mình sẽ chia nhân. Trong lúc chờ nhân đậu xanh nguội thì mình sẽ đi nướng lòng đỏ trứng muối. Rửa lòng đỏ trứng với một ít rượu trắng hoặc rượu mai quế lộ để khử mùi tanh nha. Phết lên một ít dầu mè cho thơm nè. Sau đó cho vào nồi chiên không dầu hoặc lò nướng ở nhiệt độ 170 độ C. Mình sẽ nướng trong vòng 5 phút và để nguyên trong lò thêm 5 phút nữa nha các bạn. Phần nhân đã nguội rồi, bây giờ mình sẽ chia nhân và bọc trứng muối. Nên chia nhân khi còn ấm thì sẽ dễ bắt viên và nhân nó cũng không bị khô nữa. Với bánh trung thu thì mình sẽ chia tỷ lệ nhân 2 nhân 1 vỏ thì vừa và đẹp. Mình làm bánh 200 gram, tức là 66 gram vỏ và 134 gram nhân đó các bạn. Với phần nhân này mình sẽ làm được khoảng 7 phần. Sau khi chia nhân xong, mình bọc kín để tránh nhân bị khô. Tiếp theo mình sẽ bao bánh và đóng bánh. Đầu tiên vo tròn viên bột. Dùng cây cán bột cán mỏng với đường kính vừa phải. Sau đó các bạn cho nhân vào giữa nè. Và dùng tay vuốt nhẹ. Xong rồi đẩy bột từ từ cho phần vỏ bánh bọc kín nhân. Lưu ý khi bao bánh cần làm cẩn thận bao sát phần nhân, không để khí lọt vào giữa hai lớp vỏ bánh và nhân bánh, để tránh khi nướng bánh đó, nó sẽ bị phù nè, bị nứt và biến dạng. Cứ tương tự như vậy thì mình sẽ bao nhân cho tới hết luôn nha các bạn. Bao bánh xong rồi thì mình dùng một cây cọ quét một lớp dầu mỏng vào khuôn. Phần bánh thì mình cũng áo sơn một lớp bột bên ngoài. Sau đó cho bánh vào khuôn. Dùng tay ấn dẹt xuống cho bánh hít vào khuôn. Rồi đặt bánh xuống giấy nến nè. Một tay giữ chắc khuôn, tay kia dùng lực ấn khuôn và giữ chặt trong 10 giây cho bánh định hình. Sau đó thả tay ra từ từ để tách khuôn và cho bánh xuống khay nướng. Bánh sắc nét chưa nè các bạn? Mình làm tương tự với hết số bánh còn lại nha. Sau khi đóng khuôn xong, mình tiến hành nướng bánh luôn. Hôm nay mình sẽ nướng bánh bằng nồi chiên không dầu. Nồi chiên không dầu của mình là loại có cửa như thế này nè. Các bạn cũng có thể nướng bằng các loại nồi chiên không dầu khác, nhưng luôn nhớ cắm chừng nhiệt độ vì mỗi lò nó sẽ có sự khác nhau nha các bạn. Mình sẽ làm nóng lò ở 200 độ C trong vòng 5 phút. Trước khi đem nướng thì mình sẽ xịt nước lên mặt bánh. Bây giờ mình sẽ cho vào lò nướng lần thứ nhất ở nhiệt độ 145 độ C trong 5 phút nha. Trong thời gian chờ đợi thì mình sẽ làm dung dịch quét mặt bánh. Lấy một lòng đỏ trứng, cho vào 2 muỗng cà phê sữa tươi, đánh tan. Sau khi nướng bánh xong lần thứ nhất thì mình lấy bánh ra khỏi lò nè. Và mình sẽ để bánh nguội hẳn, rồi lấy một cái cọ mềm, quét một lớp trứng mỏng lên mặt bánh và xung quanh thành bánh. Sau đó đem nướng tiếp lần thứ hai ở nhiệt độ 145 độ C trong 5 đến 7 phút. Các bạn nhìn thấy khi mà bánh lên màu ưng ý là được nha. Với một số nồi chiên không dầu thì bánh sẽ chín đều, nhưng với loại nồi có dung tích như ở nhà mình thì phần đế bánh nó chưa được chín kỹ. Mình sẽ lật bánh lại và cho vào lò nướng thêm 5 phút nữa ở nhiệt độ 145 độ C. Xong rồi các bạn, vậy là bánh của mình đã nướng xong rồi nè. Mình để nguội và cắt thử cho mọi người xem bên trong nha. Phần vỏ bánh phân tán đều, nhân trứng ở ngay tâm bánh. Trứng muối này của mình nó bị bể, nó không được đẹp lắm nha. Vỏ bánh mềm và thơm, nhân bánh có vị ngọt vừa phải, hòa với vị trứng muối thơm thơm mặn mặn vô cùng hợp luôn, ngon lắm các bạn. Bánh nướng xong còn chưa đều màu,
Mọi người để chừng khoảng 2 ngày màu nó sẽ lên đều và đẹp hơn nhé. Các bạn có thể bảo quản bánh trong hộp có bỏ túi hút ẩm hoặc đựng trong hộp kính để tủ lạnh. Bánh ăn trong vòng từ 7 đến 10 ngày các bạn nhé. Chúc các bạn làm thành công món bánh trung thu đậu xanh trứng muối. Cảm ơn các bạn đã xem video. Nếu thích video các bạn nhớ bấm like và chia sẻ với bạn bè cùng xem. Đừng quên đăng ký và nhấn vào cái chuông để nhận những video về công thức nấu ăn của kênh Cô Ba Bình Dương nhé. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabình-dương.com để xem những công thức nấu ăn dưới dạng bài viết nha. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.